Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Ban đầu, mọi người cứ tưởng đây là một trận tuyết lớn bình thường. Ai có thể nghĩ rằng trận tuyết rơi dày đặc này sẽ kéo dài cả năm. Lúc đầu chỉ là mất nước và mất điện, ống nước đóng băng, cùng với đó là hệ thống y tế đô thị. Hệ thống vận chuyển đường sắt bị tê liệt. Trên đường phố, ở đâu cũng có thể nhìn thấy cảnh người bị đông lạnh thành tượng băng. Mọi người lúc này mới nhận ra ngày tận thế cực lạnh đã thực sự đến rồi. Mùa hè tháng 8 nóng bức. Ở chỗ nhà của tôi, thành phố bị hạn hán kéo dài hơn 2 tháng. Cuối cùng cũng có một trận mưa lớn đến. Tôi vừa ra khỏi công ty, trên đường đi đều có thể nghe thấy tiếng người qua đường vui mừng. Cuối cùng cũng mưa rồi. Gần đây thời tiết thật sự quá nóng. Tôi nhìn nụ cười trên khuôn mặt họ, mở điện thoại ra xem dự báo thời tiết. 3 ngày tới đều sẽ có mưa. Hơn nữa đó còn là mưa lớn. Tôi không có thói quen lái xe đi làm, công ty không gần nơi tôi sống. Vì vậy, để chuẩn bị đủ lương thực dự trữ, sau đó xin nghỉ phép, đảm bảo 3 ngày này tôi có thể không cần ra ngoài. Tôi vừa vào siêu thị, vừa gọi cho quản lý để xin nghỉ phép. Tôi đẩy một chiếc xe và đi thẳng đến khu vực ngũ cốc và dầu gạo. Không chút do dự, nhét đầy xe. Lại đến khu thức ăn nhanh chất đầy xe. Đương nhiên đồ ăn vặt cũng không thể in vào vật tư của 3 chiếc xe lớn. Tôi rất muốn nói là không chỉ 3 ngày, cho dù là 2 tháng cũng có thể chịu đựng được. Nhìn cơn mưa bên ngoài càng lúc càng to, tôi nhân lúc xếp hàng thanh toán, nhanh chóng gọi xe. Sau khi đến tiểu khu, tôi đưa cho tài xế 100 tệ. Nhờ anh ấy mang những thứ này chuyển đến tầng dưới của tiểu khu. Cuối cùng nhờ thang máy đưa những thứ này lên lầu. Vừa mở cửa, Hổ Béo liền chạy đến đón tôi. Khi mua đồ cũng không nghĩ đến việc mua thức ăn cho chó cho nó. Những thứ mà tôi có thể ăn thì nó cũng có thể ăn. Tôi sắp xếp số vật tư đã mua lại trong ngày, đặt chúng vào tủ của tôi. Mệt cả buổi chiều, tôi cũng không có tâm trạng để nấu ăn. Lấy một hộp mì gói làm bữa tối. Sau đó tắm nước nóng rồi ngủ say. Thức dậy đã là sáng hôm sau rồi. Mưa lớn giống như dự báo thời tiết, không dừng lại. Mưa rơi như đá văng lên cửa sổ. Theo lý thuyết mà nói, một trận mưa lớn thế nào cũng sẽ ngừng lại một lúc. Nhưng đã cả đêm rồi. Tôi kéo rèm cửa ra và nhìn ra ngoài, tìm thấy màn nước như sương mù, không nhìn rõ tình hình bên ngoài. Có nước tích tụ nên tầm nhìn cũng mơ hồ, không rõ lắm. Tôi hơi lo lắng. Mở nhóm chủ sở hữu, tình cờ là có thông báo từ quản lý gửi đến. Kính gửi các chủ sở hữu thân mến, Cục Thời tiết đã đưa ra cảnh báo màu vàng, mưa bão kéo dài. Xin vui lòng đóng cửa ra vào và cửa sổ để tránh tổn thất không cần thiết. Mưa lớn thật sự rơi suốt 3 ngày. Tôi mở một phần mềm video ngắn. Những gì nhìn thấy đều là lời mọi người trêu chọc. Thành phố của chúng tôi trở thành thành phố nước. Tôi đã đọc những bình luận này, trong lòng có chút bất an. Tôi là một người thích đọc tiểu thuyết. Không phải là chưa từng đọc tiểu thuyết kiểu ngày tận thế. Có lẽ vì lý do này, tôi có phần nhạy cảm với những gì xảy ra xung quanh mình. Mưa ngừng đột ngột. Rõ ràng một giây trước vẫn là trời mưa tầm tã, giây tiếp theo trời lại nắng. Tôi ngồi trên ghế sofa và mở dự báo thời tiết. Dự đoán cả tuần tới sẽ có nắng. Tôi sợ mưa sẽ không ngừng đơn giản như vậy. Tôi nhìn ra ngoài cửa sổ, chỉ có thể mơ hồ nhìn thấy một chút ánh sáng mặt trời. Lúc này điện thoại đột nhiên có một thông báo đẩy. Ở một hòn đảo của quốc gia có sóng thần cấp 1 xảy ra, cảnh báo thảm họa chính thức. Sau đó tôi nhìn vào lượng mưa trên cả nước. Tình hình không mấy lạc quan, ngoại trừ thành phố của chúng tôi, các tỉnh khác cũng có nhiều nơi đang mưa. Trực giác mạnh mẽ của tôi nói với tôi, sự tình không thể đơn giản như vậy. Khi mưa tạnh, tôi lái xe đến một siêu thị lớn xa nhà. Nơi này không chỉ có nhiều hàng hóa, quan trọng nhất là có dịch vụ giao hàng tận nhà. Chắc là gì mình nghĩ nhiều, tôi tự an ủi mình. Tôi nhanh chóng quét sạch mọi thứ tôi cần. 10 bao bột mì, 10 bao gạo và ke, vừa càn quét, vừa nhớ ra, gọi cho công nhân rao nước ở tầng dưới để rao nước. Tất cả các loại gia vị, tất cả các loại thực phẩm tôi đều chất lên xe. Mì ăn liền, bún ốc đều bắt đầu từ 10 thùng. Bánh quy nén 10 thùng. Cho dù thật sự là tận thế cũng không thể ngược đãi cái miệng của mình. Nghĩ như vậy, tôi lại vội vã đi lấy thêm đồ ăn vặt yêu thích của tôi. Khăn vệ sinh 50 gói, giấy vệ sinh 20 túi. Không biết sau này có ra ngoài lúc trời mưa không. Tôi còn mua thêm áo mưa, giày đề phòng có thời tiết khắc xuất ha. Tôi còn mua thêm miếng dán lạnh, miếng giữ ấm, mỗi loại 50 thùng. Nhân viên thu ngân siêu thị đã bị sốc. Tôi đã nói với cô ấy một số suy đoán của tôi. Tôi không quan tâm đối phương có nghe hay không. Dù sao đến bây giờ những lời này đều là vô nghĩa. Sau khi viết địa chỉ cho siêu thị, họ nói với tôi sẽ giao hàng đến nhà tôi trong vòng 1 giờ. Trong khi thời tiết không thay đổi, tôi lại đến hiệu thuốc, mua một lá thuốc nhất định phải có. Đi ngang qua cửa hàng Ngũ Kim, mua một cái khóa lớn. Cuối cùng đến cửa hàng thú cưng mua thức ăn cho chó và cắt vệ sinh cho chó. Không chỉ giải quyết vấn đề sinh lý của Hổ Béo, còn đề phòng trường hợp ngừng nước trong thời tận thế, giải quyết vấn đề sinh lý của bản thân. Bình xịt chống sắc lang cũng không thể thiếu. Tôi nghĩ với thân hình nhỏ bé này của tôi, nếu thật sự có tận thế thì cũng rất khó đánh bại kẻ xấu. Liền mua 2 hộp lớn. Tôi cũng không dám ở ngoài lâu, dù sao xem trời đã u ám rồi. Khi trở lại tiểu khu, siêu thị đã gửi đồ của tôi đến, đặt ở địa điểm được chỉ định. Tôi từ từ chuyển đồ lên hết lần này đến lần khác, tìm cớ mượn chìa khóa thang máy dự phòng của bên quản lý tòa nhà. Nghĩ thử xem nếu không ra ngoài thì xử lý rác như thế nào. Sau khi suy nghĩ không lâu, tôi quyết định thuê căn nhà. Tiểu khu của chúng tôi là một tầng 2 hộ gia đình. Đây là thành phố mới, người ít. Tầng tôi ở lại cao, khóa cửa an ninh lại và sẽ không ai phát hiện ra. Về đến nhà, tôi mang hàng hóa đã mua hôm nay đi phân loại và để vào tủ lạnh.
cộng với số đồ ăn nhẹ tôi đã tích trữ trước đó, chắc là sống sót 1 năm không thành vấn đề. Tôi lập tức đặt trái tim xuống. Về phòng ngủ, sạc điện cho tất cả các sạc dự phòng có trong nhà. Tôi mệt mỏi nằm trên ghế sofa, nhàn chán lướt video ngá. Hóa ra không chỉ có mình tôi là người có suy đoán này. Xem bình luận của cư dân mạng, rất nhiều người đều nói đã chuẩn bị tích trữ hàng rồi. Hy vọng suy đoán luôn chỉ là suy đoán. Với tâm trạng nặng nề, tôi tùy tiện ăn chút gì đó rồi đi ngủ. 2 giờ sáng, tôi bị đánh thức vì lạnh. Chiếc chăn mỏng mùa hè thường sử dụng vào lúc này không có tác dụng gì. Tôi ra khỏi giường, đi đến cửa sổ và kéo rèm cửa ra. Muôn mảng trắng bên ngoài cửa sổ, tuyết rơi từ trên trời xuống như lông ngỗng. Xung quanh giống như bị một tấm bạt trắng phủ lên. Tôi kéo cửa sổ ra. Một dòng khí lạnh ùa vào. Đưa tay ra, cảm nhận được cái lạnh thấu xương. Tuyết rơi thật. Nơi tôi sống là thành phố Bình Can ở miền Nam nước ta. Từ khi sinh ra đến nay chưa từng thấy tuyết rơi ở đây. Miền Nam, tháng 8, tuyết rơi. Bất kỳ cặp từ nào cũng có thể khiến tôi bị sốc, nhưng nó đã xảy ra. Không ngờ sau 3 ngày mưa liên tiếp, ngay sau đó là tuyết rơi dày đặc. Tôi cũng không kịp suy nghĩ quá nhiều, đóng cửa sổ lại, đến phòng chứa đồ tìm chăn mùa đông, bật điều hòa không khí lên, ôm hổ béo lướt mạng. Hóa ra không chỉ có tuyết rơi ở chỗ chúng tôi, tuyết rơi ở khắp nơi trên thế giới. Nhiều nơi đã trực tiếp lên hot search, tất cả đều là bài viết về ngày tận thế. Tùy tiện nhìn sơ qua, tất cả đều là suy đoán của cư dân mạng về ngày. Đây là đợt lạnh toàn cầu. Cực lạnh ập đế, nhiệt độ giảm xuống âm 100 độ. Nhiều người đắp chăn bông dày vẫn bị lạnh đến run rẩy. Trong khi tôi và hổ béo dựa vào máy phát điện chạy bộ, không lo ăn uống, tôi mở dự báo thời tiết. Đây là ngày đầu tiên của báo tuyết, nhiệt độ đã giảm đến âm 10 độ. Ai có thể tưởng tượng được, mấy hôm trước nhiệt độ lên tới 40 độ. Chỉ vì trời mưa liên tục 3 ngày, nhiệt độ giảm mạnh, nhìn điện thoại sắp hết pi. Âm thầm sạc điện thoại. Bây giờ không ai có thể chắc chắn tình huống là gì. Lại nghĩ một chút về số vật tư tôi tích trữ. Yên tâm nhắm mắt. Mở mắt lần nữa, trời đã sáng rồi. Trong tiểu khu vẫn còn có người đi lại. Mọi thứ trông bình thường. Tôi ra khỏi giường, lấy dép bông, áo lông vũ và các đồ dùng mùa đông khác đều được lật ra. 10 giờ sáng, nhóm chủ sở hữu nhận được thông báo. Các chủ sở hữu thân mến, Cục Thời tiết phát tín hiệu cảnh báo màu cam, báo tuyết đế. Xin các vị chủ nhà cố gắng không ra ngoài, đảm bảo an toàn cho bản thân. Đóng cửa sổ lại, tránh trường hợp tổn thất không đáng có. Tôi tự nhiên sẽ không ra ngoài, thậm chí còn tự làm cho mình một bữa ăn ngon. Sau khi ăn uống xong thì ngồi xuống ghế sofa, xem phim truyền hình. Bình thường là dân văn phòng 996. Thời gian nghỉ ngơi thỉnh thoảng còn bị ông chủ ép. Đã lâu rồi tôi không thư giãn như vậy. Bây giờ thật sự là hưởng thụ. Cho đến 2 giờ chiều, nhóm chủ sở hữu lại có thông báo khác gửi đến. Mong các vị chủ sở hữu tự bảo vệ mình, không cần ra ngoài khi không cần thiết. Trong lòng tôi bắt đầu có chút hoảng sợ. Tôi định xem tiểu thuyết ngày tận thế bùng nổ gần đây, rất muốn tìm thêm người cùng chí hướng. Một tiếng đinh vang lên, điện thoại nhận được tin nhắn. Đó là báo động đỏ nhiệt độ thấp do Cục Thời tiết đưa ra. Bắt đầu từ hôm nay, nhiệt độ của thành phố sẽ xuống mức thấp mới. Dự kiến nhiệt độ sẽ xuống tới âm 15 độ C hoặc thấp. Xin hãy đề phòng thời tiết lạnh. Hãy chuẩn bị cho cái lạnh. Đúng là trời khá lạnh. Tuyết rơi suốt 1 ngày 1 đêm, nhiệt độ đã giảm xuống âm 20 độ C. May mắn thay, tôi vì muốn sở thích mua quần áo trái mùa. Những chiếc áo khoác lông vũ tôi mua cách đây vài ngày thực sự rất tốt để cải thiện thể lực thời tiết này. Cũng để tận dụng những gì tôi đã bỏ rơi. Máy chạy bộ phát điện lâu đời, tôi bắt đầu chạy bộ thường xuyên mỗi ngày. Quản lý bất động sản đã ban hành thông báo, máy sưởi ấm sẽ được bật vào buổi tối. Tôi biết mất điện là điều không thể tránh khỏi. May mắn thay, tôi không chỉ mua một máy phát điện chạy bộ. Khi tôi mua nhà và cải tạo lại, tôi cũng lắp đặt một máy phát điện lại chạy bằng năng lượng mặt trời. Nhờ đến điều này, tôi không khỏi bật cười. Tôi hình như chỉ có thể tạo ra điện bằng cách chạy, không cần phải lo lắng về việc sưởi ấm, không thể bật máy điều hòa. Vậy thì máy sưởi mini chắc bật được đi. Tôi đã xem hướng dẫn sử dụng, dành cả buổi sáng, cuối cùng cũng lắp đặt được cái máy phát điện vô dụng đó. Tôi đổ mồ hôi khắp người. Có vẫn tốt hơn là không có. Mọi thứ đã sẵn sàng. Bây giờ tất cả những gì chúng ta phải làm là chờ đợi sự giải cứu của đất nước. Đây chỉ mới là sự khởi đầu. Tôi nhìn ra ngoài cửa sổ. Đã có người trong tiểu khu tranh thủ lúc này tuyết không dày lắm đi siêu thị để mua đồ dùng. Tôi nghĩ số vật tư của tôi có thể đủ dùng trong 1 năm. Tôi chỉ tiếp tục nằm ở nhà. Rốt cuộc, căn nhà cũng không thể chứa quá nhiều vật tư. Tôi khá lười biếng. Sáng sớm dậy không nổi. Nói dễ nghe hơn là để tiết kiệm vật tư, tôi thường không ăn vào buổi sáng. Tôi dự định sẽ nấu một bữa ăn ngon vào buổi trưa hôm nay. Dù sao thì tôi cũng muốn ăn nó sau. Đó là một bữa ăn sang trọng. Tôi bước vào bếp, dùng mình vì lạnh. Chúng ta hãy làm một ít súp sườn. Tôi lẩm bẩm một cách vui vẻ. Khi cực lạnh vừa mới bắt đầu, các ngành công nghiệp vẫn chưa ngừng hoạt động. Tôi thì khác. Tôi đã xin nghỉ 1 tháng. Tội lỗi vô cùng. Tuyết rơi được 1 tuần. Tôi đã xin nghỉ 1 tháng. Vì tuyết rơi dày và đêm vô. Ngoài ra, nhân viên chính phủ đang ra sức làm tuyết tan chảy. Bề mặt làm việc trơn trượt. Nó đã gây ra những khó khăn lớn cho việc đi lại của con người, đến mức tôi bị trượt chân ngay khi bước ra khỏi cửa. Lái xe ra ngoài thậm chí còn là một thảm họa. Tai nạn giao thông thường xuyên xảy ra trên đường. Bệnh viện mỗi ngày đều đông đúc. Nhưng ngành công nghiệp khác, những người có thể làm việc tại nhà đều chọn làm việc tại nhà. Một số ngành công nghiệp vẫn tiếp tục tồn tại. Những con đường phủ đầy tuyết,
Việc rắc muối nhân tạo cũng đã được bắt đầu ở những khu vực có tuyết rơi dày. Điều này sẽ làm tăng tốc độ tan chảy của tuyết. Một số cây xanh trong công viên tiểu khu, cây cũng chết nhanh do thời gian tuyết rơi quá dài. Cổng của tiểu khu chúng tôi, tuyết đã được dọn sạch vào ngày hôm trước. Khi tôi mở mắt ra, đã bị tuyết chặn hoàn toàn. Mặc dù quản lý tiểu khu cũng liên tục dọn tuyết, nhưng cũng chỉ vô ích thôi, tuyết vẫn không ngừng rơi. Tiểu khu vừa mới dọn dẹp xong khu vực này thì lại có một lớp tuyết dày mới. Nhiệt độ đã giảm xuống còn âm 30 độ C. Tôi không cảm thấy thích thú lắm khi ở trong nhà, nhưng người miền Nam rất khó chấp nhận điều này. Tôi rất sợ lạnh. Quần áo và chăn mền tôi mua đều dày như ở miền Bắc. Ngay cả khi bật lò sưởi, tôi vẫn có thể cảm thấy lạnh. Kính gửi khán giả, theo tin tức mới nhất từ Cục Khí tượng, đợt lạnh toàn cầu này và tuyết rơi dày sẽ không biến mất sớm. Hãy thực hiện các biện pháp phòng ngừa cảm lạnh và cố gắng dự trữ một ít nước và thức ăn. Tôi đang ngồi trong phòng khách xem tin tức chính thức phát trên TV. Mở điện thoại lên, trên Internet đã trở thành một chủ đề nóng. Lúc đầu không phải đã nói chỉ mất 2 hoặc 3 ngày thôi sao? Đây có phải là một cái tát vào mặt không? Nhiều ý kiến khác nhau đang nổi lên trong phần bình luận. Tôi đã tắt điện thoại của tôi quay lại và bước lên máy chạy bộ lần nữa. Dù là vì sau này hay tương lai, sau đó tôi nấu một nồi nước nóng để làm ấm người. Tôi tin rằng bụng tôi sẽ ấm lên đôi chút, ít nhất cũng không chớt cóng. Tôi cũng cho hổ béo ăn một ít thịt viên. Sau hơn 1 tháng tuyết rơi liên tục trên khắp thế giới, nhiệt độ giảm xuống âm 60 độ. Khi tôi thức dậy thì đã là trưa rồi. Tôi xuống bếp và phát hang. Đường ống đã bị đóng băng, vòi nước vẫn còn rò rỉ nước. Nó vừa chảy ra đã bị đóng băng ngay lập tức. Tôi đổ đầy nước vào tất cả các bình chứa nước trong nhà. Tôi nghĩ rằng ngay cả khi chúng bị đông cứng thì tôi vẫn có thể giã đông. Thật sự không thể không có nước. Mọi người dần dần nhận ra rằng điều này. Bão tuyết bất thường, lướt điện thoại. Ngay cả sa mạc cũng có thể được cảnh tuyết phủ. Tuyết rơi liên tục, ảnh hưởng nghiêm trọng đến nguồn cung cấp điện của thế giới. Nguồn cung cấp đột nhiên dừng lại. TV trước mặt tôi cũng tối đen. Tôi đã mở nhóm chủ sở hữu. Quản lý nói với chúng tôi không cần lo lắng. Tiểu khu có thiết bị phát điện độc lập. Chắc là mười mấy phút nữa sẽ có điện trở lại. Chỉ cần ngừng sưởi ấm trong 7 hoặc 8 phút. Nhiệt độ trong nhà tôi giảm mạnh. Tôi đến phòng chứa đồ tìm những miếng sưởi ấm đã mua. Dán cho mình 2 miếng rồi nhìn ra ngoài qua cửa sổ. Hầu như tất cả các dây dẫn và cột pha đều chất đầy những mảng tuyết dày. Tôi rất lo lắng cho hệ thống cung cấp điện trong tiểu khu. Có thể phát điện thành công không? Thời gian trôi qua nửa tiếng. Nhiệt độ trong nhà đã giảm xuống âm 30 độ. Tôi nhìn chằm chằm vào tin nhắn trong nhóm chủ sở hữu. Bên trong đã sớm bùng nổ rồi. Không phải nói là rất nhanh sẽ có điện sao? Con tôi đã bị đóng băng rồi. Rốt cuộc là khi nào mới có? Bên quản lý thì vẫn liên tục xoa dịu chủ sở hữu. Thông báo cho chúng tôi thêm một lần nữa. Khoảng 5 phút sau. Rất xin lỗi các vị. Hệ thống cung cấp điện độc lập trong tiểu khu chúng ta đang gấp rút sửa chữa. Xin vui lòng thực hiện các biện pháp giữ ấm. Cũng không có cách nào khác. Có thể mở thì mở. Chờ đợi không có kết quả, tôi trở về phòng ngủ và nằm trên giường. Dây dẫn và cột điện chịu tải nặng. Mỗi ngày trên thế giới đều có rất nhiều cột điện ngã đổ. Dây điện đứt đoạn, thợ điện cũng đang gấp rút sửa chữa, nhưng vì thời tiết quá lạnh, càng nhiều nhân viên bị đóng băng, chết trên đường sửa chữa. Hệ thống điện có vấn đề nghiêm trọng. Cho đến khi hoàn toàn sụp đổ, tiểu khu của chúng tôi không còn điện nữa. Tôi dựa vào việc chạy bộ liên tục, chỉ có thể bật máy sưởi mini và những đồ dùng để nấu ăn. Tôi không dám mở điều hòa. Tôi không chạy được nữa. Tôi thậm chí còn thử mang hổ béo thả lên máy chạy bộ. Vốn chỉ là để vui đùa thôi, không ngờ nó thật sự có thể chạy. Thời tiết lạnh như vậy, tôi cũng không lo lắng về việc bảo quản thực phẩm. Mỗi ngày tôi đều ngồi bên cửa sổ quan sát tình hình khu phố. Bởi vì rất nhiều ngành công nghiệp cần điện để vận hành, tất cả đều ngừng hoạt động. Vì vậy, số người đi làm đã giảm đi rất nhiều. Số người đi tìm thức ăn ngày càng tăng. Tất nhiên, đa số là trở về tay không. Sau tất cả, mọi thứ có thể tìm thấy trong tiểu khu đã được tìm thấy trong 2 tháng. Nếu đi xa hơn nữa, cũng không biết sẽ phải đối mặt với cái gì. Tuyết rơi liên tục 3 tháng. Cả xã hội gần như ngừng hoạt động. Giao thông đường bộ thành phố gần như tê liệt. Toàn thế giới đều nhận thức được mức độ nghiêm trọng của vấn đề, bắt đầu thảo luận về cách đối phó với đợt lạnh toàn cầu. Nếu theo mức độ tuyết rơi này, cuộc sống con người sẽ sớm khó khăn. Tôi ngồi trên sofa, hiểu được sự thay đổi của thế giới. Cả người cũng rơi vào trạng thái bất an. Mặc dù thực phẩm được lưu trữ còn đủ để tôi tiếp tục kiên trì khoảng 10 tháng nữa, nhưng nhiệt độ giảm không ngừng, đủ để tôi cảm thấy hoảng sợ. Không thể tưởng tượng cơn bão tuyết bất ngờ này rốt cuộc còn kéo dài bao lâu nữa. Tôi có thể làm gì để tiếp tục sống sót? Cực hàn lạnh lẽo, vật tư của tôi đầy kho. Tôi muốn được an toàn và ổn định. Ai ngờ tiếng đập cửa đêm khuya lại đánh thức tôi dậy. Trong nhóm chủ sở hữu yên lặng đã lâu, bỗng có người lên tiếng phát biểu. Có ai còn đồ ăn không? Tôi trả giá cao mua lại, không ai trả lời. Mọi người đều biết, lúc này ai dám lên tiếng chắc chắn là kẻ ngốc. Mấy ngày nay liên tục có người hỏi, hàng xóm nào còn dư thừa chăn giày, quần áo dày, nhưng vẫn không ai trả lời. Dưới ngày tận thế, mọi người đều tự bảo vệ mình. Không ai muốn dễ dàng vạch trần kho vật tư của mình. Tôi nghĩ về kho dự trữ đầy đủ của mình. Trong lòng dâng lên sự bất an dày đặc. Điều đáng sợ nhất khi tận thế không phải là thảm họa, mà là lòng người. Sau đó lặng lẽ đặt tên ghi chú trong nhóm chủ sở hữu, đổi tên số nhà thành tên trên mạng.
Tôi sống ở đây một mình, không thể không đề phòng. Tôi nhớ lại những cuốn tiểu thuyết tận thế mà tôi đã xem hơn 1 tháng nay. Nâng cánh tay lên, nhìn lại bản thân hơn 1 tháng nay. Tập thể dục ra được, cũng coi như là ra lên máy chạy bộ chạy thêm 1 tiếng nữa. Chạy xong, ăn một bữa bánh bao, xào thêm vài món, ăn bữa cơm mầm nóng. Thời tiết hiện tại lạnh quá, hy vọng ăn bánh bao có thể không bị lạnh tai. Cho hổ béo thêm vài cái. Cuối cùng trong lòng cũng có chút an ủi. Buổi tối tôi mở lò sưởi nhỏ, ôm hổ béo, đắp chăn dày và ngủ thiếp đi. Sợ cái gì thì cái đó đấy. Điều tôi lo lắng nhất vẫn xảy ra. Nửa đêm tôi bị đánh thức bởi tiếng hét dưới lầu. Lúc đó vì để nuôi chó không làm phiền người khác, trang trí cũng là vật liệu cách âm. Âm lượng bình thường sẽ không truyền qua được, nhưng bây giờ có thể nghe thấy âm thanh rõ ràng như vậy. Tôi hiểu ngay là có người đang cướp vật tư. Hơn nữa còn cách tôi rất gần. Một suy nghĩ khủng khiếp hơn hiện lên trong đầu tôi. Không có nhân tính trong ngày tận thế. Anh ta có ra tay không? Mồ hôi lạnh ngay lập tức làm ướt lưng. Tôi không muốn chớt. Tôi cố bình tĩnh lại, đi vào bếp cầm một con dao làm bếp. Đi đến bên cửa nhà đang khóa, cố gắng lắng nghe âm thanh ở bên ngoài. Khi hệ thống điện bị sập, thang máy sẽ không hoạt động. Họ sẽ đi lên bằng cầu thang. Tôi điều chỉnh camera giám sát ở cửa, đặt nó nhìn vào cửa an ninh, lặng lẽ quan sát. Bây giờ có lẽ họ đang ở dưới tôi 2 tầng. Tôi lấy ra thức ăn mà tối nay chưa ăn xong và vũ khí bí mật mua để đối phó với chuột. Không màu và không mùi. Tôi trộn 2 cái, căn bản không thể nhìn ra. Tôi nhẹ tay nhẹ chân mở cửa, đi về phía đối diện, lấy 2 ly nước, đặt đồ ăn và nước lên bàn ăn. Cái thùng lạnh cóng tay kia đã bị tôi đóng băng từ lâu rồi. Nước cũng để bên cạnh. Tôi trước đây từng sống trong tiểu khu cũ, đêm nào cũng có chuột đến thăm. Khi chuyển nhà, tôi cũng không vứt đi, không ngờ bây giờ lại có ích. Tôi pha tát bẫy chuột và keo dính chuột ở những nơi kín đáo và có thể đi qua. Vị trí chính là ở gần nhà bếp và nước. Nó không thể đảm bảo sự an toàn của tôi hoàn toàn. Bộ não của tôi nhanh chóng hoạt động, chuẩn bị tự cứu mình theo cách mà tôi có thể nghĩ ra. Trở về phòng riêng của mình, tôi lấy ra 2 tủ giày. Trên tủ giày đối diện đặt mấy đôi giày nữ. Bên này tôi đặt mấy đôi giày nam. Đặt giày nam là để cho người có tâm cho rằng không phải tôi sống một mình. Bây giờ thật sự cần dùng rồi. Đây là thành phố mới, vừa mới xây xong không lâu. Tôi cũng mới chuyển đến đây mấy tháng gần đây. Không quen biết hàng xóm ở tầng dưới và tầng trên. Họ sẽ không biết điều kiện sống của 2 ngôi nhà này. Nhưng tôi không thể chắc chắn họ sẽ đi đến phòng nào trước. Tôi không chắc họ có ăn những thực phẩm đó hay không. Chỉ có thể giảm khả năng họ đến chỗ tôi trước càng nhiều càng tốt. Họ vẫn lên đây. Tốc độ nhanh hơn suy đoán của tôi rất nhiều. Chắc là những gia đình ở dưới đối với họ mà nói không có giá trị. May mắn thay, tôi di chuyển nhanh. Trước khi họ đến, đã làm tất cả những gì tôi có thể nghĩ ra. Nhân tiện, ném con hổ béo vào phòng ngủ, khóa cửa lại. Khác với những gì tôi nghĩ, họ chỉ có một người, không cao, nhưng rất cường tráng, như một con xúc xắc. Tôi tính toán tỷ lệ thắng của tôi là 0, trừ khi anh ta có thể tự chớt. Nhưng không dễ như vậy, vẫn bằng 0 mà thôi. Điều duy nhất giống như tôi nghĩ là anh ta đi về phía cửa đối diện. Tôi đoán là anh ta nhìn thấy giá giày ở cửa. Cửa đối diện không chắc chắn, không trải qua lần cải tạo thứ 2, anh ta trực tiếp cầm búa đập vỡ khóa cửa. Tôi đã nhìn thấy cái búa này trên camera an ninh, thật nhìn khoảng 7-80 cơ. 3-2 cái trực tiếp phá cửa đi vào.